Kính thưa quý vị, cuộc xung đột Nga-Ukraine đã khiến cho giá không chỉ các mặt hàng năng lượng tăng mà nhiều loại lương thực, thực phẩm tại các nước cũng tăng giá rất mạnh. Diễn biến này đang tạo cơ hội cho thủy sản Việt Nam nói chung, cá ngừ nói riêng, tăng xuất khẩu sang các thị trường. Theo số liệu thống kê của Hải quan Việt Nam, thì kim ngạch xuất khẩu cá ngừ trong tháng 6 tiếp tục tăng trưởng so với cùng kỳ. Lũy kế 6 tháng đầu năm 2022, kim ngạch xuất khẩu cá ngừ đạt 553 triệu đô, tăng 56%. Xuất khẩu cá ngừ sang các thị trường chính hầu hết đều tăng trưởng tốt, trừ EU, Israel và Ai Cập. Tại thị trường Mỹ, thì tổng giá trị xuất khẩu cá ngừ trong nửa tháng đầu năm đạt 300 triệu đô, tăng 96%. Xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam sang thị trường này tiếp tục duy trì tăng trưởng tốt trong tháng 6. Sản lượng đánh bắt của Mỹ tại khu vực Đông Thái Bình Dương hiện đang thấp. Lạm phát tăng cao đã thúc đẩy nhập khẩu cá ngừ của nước này từ các nguồn cung, trong đó có Việt Nam. Trái với Mỹ, thì xuất khẩu cá ngừ sang EU lại liên tục sụt giảm trong 3 tháng trở lại đây. Xuất khẩu cá ngừ sang khối thị trường này đã giảm 25% trong tháng 6. Tuy nhiên, tổng kinh mạch xuất khẩu trong nửa đầu năm vẫn tăng 4%, đạt 17 triệu đô. Theo báo cáo của cơ quan thống kê dữ liệu Eurostat của Liên minh châu Âu, thì giá tiêu dùng ở 19 quốc gia sử dụng đồng euro tăng 8,6% trong tháng 6. Trong đó, nhóm mặt hàng lương thực tăng 8,9%, cho thấy lạm phát đang tan rộng trong khu vực đồng euro. Bất chấp lạm phát tăng kỷ lục, thì Ngân hàng Trung ương châu Âu vẫn chưa thể tăng lãi suất nhanh như Mỹ. Sự chậm trễ này đã khiến cho đồng euro mất giá so với đồng đô la Mỹ. Giá các sản phẩm cá ngừ tăng do chi phí hàng hóa cần thiết tăng cao hơn. Đồng đô la mạnh có thể khiến cho các sản phẩm cá ngừ cuối cùng nhập khẩu vào Mỹ trở nên đắt đỏ hơn. Điều này đã ảnh hưởng tới nhập khẩu cá ngừ của các nước EU. Cùng với Mỹ, thì xuất khẩu cá ngừ sang Canada, Nhật Bản, Mexico cũng đang tiếp tục đạt tăng trưởng khả quan. Tính đến hết tháng 6 năm 2022, CPTPP là khối thị trường xuất khẩu cá ngừ lớn thứ 3 của các doanh nghiệp xuất khẩu cá ngừ Việt Nam sau Mỹ và EU. Nhu cầu nhập khẩu từ các nước tham gia hiệp định này đã đạt 68 triệu đô, tăng 50% so với cùng kỳ năm trước. Ngoài 3 thị trường lớn kể trên, thì xuất khẩu cá ngừ sang Ả Rập Xê Út, Thái Lan, Philippines hay Nga cũng đang tăng trưởng tốt trong nửa đầu năm nay. Dự báo thì xuất khẩu cá ngừ trong nửa cuối năm 2022 sẽ tiếp tục tăng trưởng khả quan. Tuy nhiên, thì tốc độ tăng trưởng sẽ chậm lại. Kim ngạch xuất khẩu cá ngừ của cả năm 2022 dự kiến đạt khoảng 1,1 tỷ đô, tăng 45% so với năm 2021. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe.